Mình và bà Tống là hai thứ đối lập nhau, chưa từng nói chuyện với nhau quá 2 phút và cãi nhau thì cứ phải gọi là cơm bữa. Nhưng chả hiểu sao lần này bà Tống lại rủ mình đi du lịch chung và thực sự điều này dẫn đến một cái kết không hề tốt đẹp một tí nào. Nên để hạn chế bớt cái kết cục đó thì mình phải tuân theo một luật duy nhất trong suốt chuyến đi: không để thanh nộ này chạm ngưỡng bùng nổ. Giải thích nhanh, thanh nộ này sẽ biểu hiện sự tức giận của mình đối với bà Tống, và nếu thanh nộ này phun vạch. Bắt đầu. Hiện giờ hai mẹ con mình đang ở sân bay, và điểm qua một chút thì sáng nay mình dậy từ 5 giờ sáng với cái vẻ mặt rất là uể oải, và sau đó thì hai mẹ con mình bắt xe buýt lên Hải Phòng, rồi đứng đợi với cái thời tiết thì cực kỳ là tệ luôn. Sau đó thì hai mẹ con mình đi xe lên Hà Nội và hiện tại ở sân bay Nội Bài. Điểm tình cảm của mẹ con mình sáng nay được mấy hả mẹ? Sáng nay thì cũng hơi mệt nên điểm nó cũng hơi kém, thì chắc tầm 7 điểm. Con có làm gì tệ mẹ mà mẹ chồng con 7 điểm? Tại vì mẹ cứ thấy con cứ ngáp ngắn ngáp dài uể oải quá, làm cho không khí nó ảm đạm. Thực sự luôn, hôm qua 2 giờ mới ngủ, sáng nay 5 giờ dậy mà không ngáp mới lạ. Mẹ buồn cười thật. Mình sẽ chấm cho mẹ mình 5 điểm, bởi vì sao? Mẹ mình đi trên đường nói rất là nhiều, kể những cái câu chuyện mà đã kể từ rất là lâu, mất thời gian đợi trang điểm. Và đặc biệt là trưa nay bắt mình ăn cái bánh với cả uống nước thay vì cho mình ăn một cái bữa cơm tử tế. Wow, các bạn thấy có người mẹ nào độc ác như thế không? Sau đó thì mình set up chụp tấm hình chung đầu tiên của hai mẹ con. Trời, nhìn đã phê đấy chưa? Sau một hồi năn nỉ thì bà Tống đã dẫn mình đi ăn, và mình gọi một đĩa cơm rang, còn bà Tống là bát phở bò. Và cái giá phải trả là mình phải chụp ảnh sống ảo cho bà Tống. Quay lại đĩa cơm rang 85k thì ban đầu mình nghĩ lót đắt và liều tiều, nhưng mà thực tế thì nhìn khá là đầy đặn và ngon. Mình cũng cứ nghĩ là ở sân bay thì ăn sẽ không ngon và lèo téo, nhưng thực ra là rất ngon các bạn ạ. Bát phở rất là đậm đà, ngon, thịt bò vừa mềm vừa ngọt, công nhận là ăn ngon, được. Nghe xến sẩm dã man. Non nê rồi, hai mẹ con dắt nhau lên máy bay và mình sẽ cho các bạn xem bằng chứng về cái sự không hợp nhau của hai mẹ con. Đấy, các bạn nhìn mà xem, có cái đập tay thôi mà có cái nào khớp mấy cái nào đâu. Mình thì thích nhìn ngắm mọi thứ, còn bà Tống thì thích quay phim lại tất cả. Trong chuyến đi này thì mỗi ngày mình và mẹ sẽ chụp với nhau một vài bức hình. Vì lâu lắm rồi hai mẹ con chưa có tấm nào chụp chung, và mình nhớ là cái bức ảnh gần nhất có hai mẹ con đi chơi với nhau là 8 năm trước. Nhìn bà Tống quay phim chán đời quá nên là mình sửa lại giúp một tí. Hai mẹ con được một chú ngồi cạnh mời 2 ly cà phê, và thực sự là cảm ơn chú rất nhiều. Đáp xuống sân bay, cô Hoa vẫy tay đón nhà mình để di chuyển về nhà cô. Và khả năng buôn chuyện của bà Tống đã được bung tỏa suốt 50 km quãng đường nói không ngừng nghỉ. Hiện giờ là 4 rưỡi chiều và mình đã tới nhà của cô Hoa. Còn mẹ mình thì đang ngồi ngoài kia buôn một cái câu chuyện nãy giờ 15 phút rồi mà vẫn chưa nói xong. Kinh khủng. Thực sự là nhà cô Hoa ở trong một cái vườn và động vật, cây cối mọi thứ. Ê, nhìn thích dã man luôn ấy. Nghỉ ngơi một lúc rồi cô Hoa bổ sầu riêng vàng óng mời cả nhà mình ăn. Mấy con chó ở đây dễ thương quá trời luôn. Mình là chiến thần sầu riêng rồi nên là ăn ngấu nghiến lắm. Còn bà Tống thì là đang ăn miếng sầu riêng đầu tiên trong đời. Mình ăn thấy ngon lắm các bạn ạ. Không hề mùi như là mình ngửi lúc mà quả nó chín đâu. Ăn ngon lắm. Mời mọi người nha. Mời thì ăn đi. Sao mời đó bỏ ra. Mời thì phải ăn chứ. Chết rồi. Thế là hôm nay mình ăn no sầu luôn đấy nhá. Cả nhà thưởng thức bữa tối rồi bà Tống buôn chuyện từ ngoài sân cho đến trong giường. Nói chung là hôm nay cũng là một ngày tuyệt vời, bởi vì mẹ mình không nói chuyện với mình nhiều. Trời ơi, mới có 6 giờ sáng mà mẹ mình đang nói ầm ĩ ở ngoài kia. Tại sao mới 6 giờ sáng mà mẹ đã ồn ào rồi? Tại vì là chị em lâu ngày gặp nhau, cơ hội phải tâm sự thật nhiều. Không thì ít nữa cũng muốn vào tâm sự, không tâm sự được nữa. Sau khoảng 15 phút đi xe, cả nhà đến quán phở khô Hà Lan. Món này đặc biệt ở cái bát sốt tóp mỡ béo béo cay cay, ăn ngon dã man luôn. Ngon lạ luôn. Tiếp nối bữa sáng là quán cà phê. Bà Tống cứ vừa đi vừa livestream, đến cả cái menu mà bà Tống cũng cho nó lên live luôn. Nhiều lúc mình muốn hiểu nhưng mà thực sự là cái chữ khó nó vẫn ở đằng trước. Mình gọi một ly cà phê kem trứng, còn bà Tống là bạc xỉu. Của mình thì ngon, còn bà Tống thì dở. Các bạn thấy chưa, lại nữa kìa. Vừa đi đường mà vẫn còn livestream, đã thế còn dí cái máy quay ở người mình nữa. Về đến vườn sầu rồi mà bà Tống vẫn không dung tha. Các bác ơi, sầu riêng cái gai nó đâm vào đầu tôi. Nó chịu chít, nó cứ thế này là nó ra và không biết là nó hút vào đầu, nó đâm cho
Trời đất ơi, sầu riêng này, sầu riêng này. Thật sự là mình không thể hiểu nổi mẹ mình. Mẹ mình đã livestream nửa tiếng đồng hồ trong vườn sầu riêng này, không có ai xem nhưng mà vẫn có thể độc thoại. Cái khúc này còn hỏi chấm hơn nữa khi bà Tống trèo hẳn lên cái cây sầu riêng. Sầu, sầu ơi, em đi hái sầu. Nghĩ là bà Tống bị thần sầu nhập rồi nên là mình quyết định chụp ảnh kỷ niệm tại đây. Nói xấu về bà Tống thì thực sự không bao giờ là đủ. Người thì ung dung buôn chuyện, bắt kẻ vất vả đi đánh chiếc dép đầy bùn đất. Buôn chuyện rồi đói, thế là kêu mình lấy ngô cho ăn. Vừa ăn ngô mà bà Tống vừa xem lại cái thành quả livestream vườn sầu. Còn mình thì tiếp tục chế biến bữa trưa. Đúng là những ngày tháng chịu đựng gian khổ. Chuyển cảnh sang buổi chiều, cô Hoa và bà Tống đi chợ người đồng bào để mua hoa quả. Nào là chôm, nào là dưa mèo, nhưng tệ bạc nhất là đòi gả mình cho cái chị bán dưa để đổi lấy cái đám dưa đó miễn phí. Nhưng mà chị đó không đồng ý. Về đến nhà thì bà Tống vào bếp làm món dưa chua cho bữa tối và cả nhà ăn sạch banh luôn. Trời ơi, nó ngon lắm luôn đấy. Sau đó thì bà Tống đi chơi với cô Hoa và giây phút tự do đã đến. Mình phi xe đi xem Kỳ Lân lắc đít, mua một cốc kem khói, ăn vào nó cứ nhả khói cười điên luôn. Đỉnh quá. Good morning. Kế hoạch sáng nay của mẹ con mình là đi làng cà phê. Let's go. Let's go. Dừng nghỉ chặng đầu tiên, cả nhà ăn sáng bằng món phở gà rồi tiếp tục lên đường tới Buôn Ma Thuột. Đến khu du lịch Co Tam hay là đọc như nào thì mình cũng không rõ nữa. Mẹ mình hiện tại đang là nhiếp ảnh cho một gia đình đi du lịch. Mình cứ tự nhiên là đẹp nhá. Đấy. Rồi. Châu ơi Châu, một thời tớ đã cưỡi trâu, tớ đi chăn trâu suốt ngày đây. Mỗi khi mà tớ buồn với bạn trâu hay kéo tớ, húc tớ thì tớ lại chạy, không tớ chạm vào tớ đau bụng. Tớ không đi chăn trâu nữa. Sao ngồi như ấy mẹ, ngồi ngược lại, quay sang bên kia. Cái đâm mông quá. Đấy của con nó bị nứt. Sao em xuống đi, em xuống đi. Đúng là tuổi thơ nhá. Trò chơi tuổi thơ của chị em mình ý. Cô Hoa và bà Tống tiếp tục dắt tay nhau đi chơi. Còn đây là nàng tiên chuối. Chúng ta có rất là nhiều loại axit amin thiết yếu ở trong chuối. Hai người rủ nhau đi ngắm hoa sen, chụp ảnh trên cầu, đến cây ước nguyện. Mẹ sẽ ước điều gì ở đây vậy? Mẹ ước các ngài gia hộ độ trì cho toàn thể gia đình mình được mạnh khỏe, bình an, cùng tất cả các Phật tử ở trên khắp mọi miền Tổ quốc cũng đều được mạnh khỏe, bình an, gia đình hạnh phúc, mọi sự như ý. Mình thì ước đơn giản ngắn gọn thôi. Tất cả mọi người đều được hạnh phúc là được rồi. Mình không biết là hạnh phúc của các bạn đã đến chưa, chứ hạnh phúc của mình có lẽ đang tắc đường. Bà Tống thì tung tăng sung sướng, còn mình thì vác đồ lù đù theo sau. Mình thì chụp ảnh xấu, còn bà Tống thì cứ thích chụp ảnh sống ảo. Xong rồi là chê mình chụp ảnh xấu. Chả hiểu luôn ấy. Hai tay phải cầm vào đây. Hai tay là chạm vào đấy à? Cảm ơn gia chủ ạ. Dạ. Mình thì leo lên nhà, còn bà Tống thì leo lên xe ngựa bắt mình chụp ảnh tiếp. Nào, cười lên ạ. Ok, được rồi. Lên đây ngồi với mẹ cái. Thế là hai mẹ con có ảnh với nhau. Mẹ mình thì thích trâu thì mình sẽ thành hổ để cắn con trâu. Cày lắm rồi. Đùa thôi, nhưng mà mặt con hổ nó hơi ngố thì sang cái mắm này vào cái nộm này á. Đúng rồi. Chắc mắm vào cái nộm qua một bát ở dưới đây. Ngon. Thật sự là cơm hến ở đây khác hoàn toàn cơm hến ở Huế. Mình thì chê dở, còn mẹ mình thì khen ngon. Bây giờ là 1 giờ chiều và mẹ mình vẫn tiếp tục đi tham quan làng cà phê Trung Nguyện. Cố lên, cố lên. Bà Tống ngồi kia buôn chuyện rôm rả, còn mình thì nằm đây bơ vơ trên chiếc bàn đá lạnh lẽo. Chuyển cảnh tới buổi chiều, mình đi lang thang trong vườn sầu thì vớ được quả sầu riêng rụng. Vừa ăn sầu riêng mình vừa quyến rũ mấy con chó cute. Trong lúc đó thì cô Hoa và bà Tống đang chuẩn bị bữa tối. Ngày nay thực sự là mệt với bà Tống, nhưng mà nhìn cái mâm đồ ăn này thì làm sao mà cưỡng lại được. Được ăn ngon nên là rửa cái đám bát này thì mình cũng cảm thấy nó yêu đời. Good morning. Sáng ngày thứ tư rồi vẫn bị bà Tống phá.
Mình dậy đánh răng, cạo râu. Trời bên ngoài thì mưa to tầm tã. Còn bên trong cả nhà đang ăn sáng với tô phở khô Hà Lan ngon tuyệt. Tạm thời chia tay bà Tống, mình đi xe qua quán cà phê. Nhân dịp ngồi một mình này, mình sẽ bóc phốt và nói xấu về bà Tống một tí. Mình thực sự là không thích cái tính cách của bà Tống một tí nào. Kiểu khi bà Tống gặp người mới là bà Tống sẽ khen người ta đủ kiểu, xong bà Tống sẽ cười một cách rất là nhạt nhẽo. Giống như kiểu là ê cái váy này đẹp nhỉ, he he. Tôi thực sự rất là nhạt nhẽo. Mình không thể nào mà mình đã góp ý rất là nhiều lần với bà Tống về cái hình thức đấy, nhưng mà bà Tống vẫn không chịu thay đổi gì cả, đúng không? Sướng không? Quá chill chill luôn. Mẹ thích ở đây này. Không như làng cà phê ở đây rất đẹp, tuyệt vời. Nó thơm cực luôn đấy. Ê, ngửi. Ê, thơm nhở? Ê, thơm dã man. Wow. Mình sẽ tặng các bạn. Cầm đi bạn. Cho Thanh anh vào thái đi. Thái to thế. Tí người ta mới băm. Thái xong một lượt người ta mới băm lại. Đây để Nói nguyên. nhiều lắm, làm cái gì cũng nói. Nhưng vấn đề mẹ không biết cách thái. Đấy, biết cách thái sao đi. Không ai người ta thái kiểu này cả. Nó vừa chậm mà vừa mất thời gian. Đây, Có cái bìa lót. những người ra mình dùng thuốc đi. Không ai chơi nhá. Chúng ta cứ cách xa nhau ra đi. Đừng nói chuyện với nhau nữa, mệt lắm. Mẹ mình bảo món này rất đơn giản, nhanh và ngon. Mình đã chuẩn bị 1 tiếng rồi, nhờ vẫn chưa đến cái gì đó. Và bây giờ mẹ mình đang rất là nói nhiều, nói to, áp lực. Mẹ đã bảo cái chán không thì không chơi được quá. Ăn xong nó nhũn hết rồi con ạ. Rán nó sẽ hỏng bánh. Chứ không phải là cứ ra ngồi ăn đi. Bây giờ là mẹ ra ngồi ăn đây, đưa con rán cho. Nhanh lên. Để vào đây, đưa cái đũa đây. Rồi đi ra. Nhanh. Và thế là mình thay slot nấu cơm của bà Tống để bà Tống ăn cơm trước. Rán nốt cái nem cuối rồi mình ra ăn cơm, xong là rửa bát với cái vẻ mặt sung sướng. Chiều nay mưa gió nên là bà Tống gội đầu ở nhà, nên là mình sấy tóc giúp luôn. Chuyển cảnh đến buổi tối, mình có quán tacos order một phần lớn nhất. Nó ngon. Qua siêu thị thì mình mua hộp trà gừng cho bà Tống, rồi qua tiếp công viên để tập thể dục thể thao. Về đến nhà thì mình chợt nhận ra là hai mẹ con ngày hôm nay chưa có tấm ảnh chụp chung nào, nên là chụp tại nhà luôn. Mình đã tưởng chụp một phát ăn luôn để đi ngủ, nhưng mà không. Bà Tống kêu bà Tống già và bắt mình chụp lại. Vẫn là giọng nói ồn ào của bà Tống vào lúc 6 giờ sáng. Hôm nay mẹ con đi cắt sầu nha. Xin chào mọi người. Đây là lần đầu hai mẹ con được tận mắt nhìn người ta thu hoạch sầu riêng. Trước khi vào việc thì anh này cắt một cái quả để ăn sống thử vị. Rồi sau đó ảnh leo lên cây nhưng mà bị vướng mấy cái móc sắt. Sorry anh. Hai mẹ con mình chăm chú xem người ta hái sầu. Bụp. Trời ơi, nghe sướng thiệt chứ. Có lẽ phấn khích quá nên là bà Tống cũng muốn sống ảo với cả cái xe sở sầu riêng, rồi là giả vờ cắn sầu. Trời ơi, nhìn hài xỉu. Rồi đúng rồi, ôm chặt vào. Đúng rồi, rồi cắn nữa. Kinh quá. Rồi ok. Bức ảnh ngày hôm nay của hai mẹ con là cạnh đống sầu riêng luôn. Sau bữa cơm trưa buôn chuyện, bà Tống chiếm luôn cái giường của mình, còn mình thì nằm ở một nơi khác để xem phim. Chiều đến bà Tống cùng cô Hoa đi chợ mua hoa quả, còn mình thì vẫn nằm xem phim. Và bà Tống về với một xe hoa quả đầy ắp. Tối đó thì mình phi xe lên phố gọi một bàn đầy ắp đồ Hàn. Rời xa bà Tống thật là sung sướng. Mình có thể được ăn những cái món mà giới trẻ tụi mình yêu thích mà bà Tống không ăn được. Papa Roti, cái tên bánh nghe vừa lạ mà vừa hài. Ngọt giòn nhưng mà ngon. Rồi mình vèo vào rạp chiếu phim để xem phim Mưa Đỏ. Suốt ngày xách cái quần, mất hết cả hình ảnh chiến sĩ giải phóng quân. Vẫn là tiếng ồn của bà Tống lúc 6 giờ sáng chẳng thể ngủ nổi. Mình dậy ăn sáng với món bánh mướt kèm giò. Chả nhẽ cả một đồi sầu lại không ăn được hộp sầu. Về ăn. Tham ăn. Tham ăn chứ còn gì nữa.
Quá tham ăn. Quá tham ăn. Vẻ mặt của người tham ăn. Đấy, chị để ngăn đá trước bao giờ gần về mà. Hôm nay là ngày cuối cùng bà Tống gom hết tất cả hoa quả có thể, ra vườn gặt bơ, đi về xách sầu. Còn đây là chôm, trời ơi, đầy ắp một cái vali hoa quả luôn. Hai người phụ nữ vẫn gặt hồng tiếp để mang về Hải Phòng. Tiếc nuối. Cố nhét vào cái vali. Cuối cùng vẫn phải là gặt hồng để mang về. Lắc đầu cũng không yên, bà Tống bắt mình leo lên cây để gặt hồng về cho bà Đỗ. Chín mang về cho bà ăn ngay. Cả nhà thưởng thức bữa cơm cuối cùng rồi mình và bà Tống. Hiện tại mẹ con mình đang ở sân bay và chuẩn bị bay về Hải Phòng chuyến chiều nay và kết thúc 6 ngày chịu đựng mẹ mình. Thực sự 6 ngày này thì phải nói là nó có lên có xuống. Mẹ mình thì nhiều lúc cũng khó chịu, hâm mắng mình đủ kiểu. Có lúc khó chịu, có lúc thì mẹ mình thì cũng khá là cute, nấu ăn thì ngon. Nói chung là có điểm này điểm kia. Trong suốt hành trình 6 ngày đến với Tây Nguyên, đi cùng với lại Nguyễn Tùng thì tình cảm nó cũng thăng trầm, lúc lên lúc xuống và cũng có lúc ồn ào và bất đồng quan điểm. Thế nhưng mà rồi cuối cùng chúng ta vẫn có một chuyến đi trọn vẹn với nhau, đầy ý nghĩa và rất nhiều niềm vui.